Chào mừng mọi người quay trở lại với chuyên mục giải đề IELTS Reading cùng với mình. Và ngày hôm nay thì chúng ta là một đề tiếp theo nha mọi người. Hôm qua á, là mình quay vào buổi sáng, cái đề kia qua buổi sáng và rất là nhiều thứ bất ổn xảy ra. Vừa là cái máy tính mà cái bàn phím, cái con chuột của mình có vấn đề, mà vừa cái âm thanh bên ngoài nó cũng hơi bị tạp âm hơi nhiều. Nhưng mà thật ra buổi tối mình định quay bù lại một bài nữa, nhưng mà buổi tối hôm qua thì mình hơi mệt, nên ngày hôm nay thì mình quay. Nhưng mà sáng nay mình thấy là nó có vẻ nó cũng yên tĩnh, nên mình thôi chắc là mình sẽ tranh thủ mình quay luôn. Và mình mong là con chuột của mình nó cũng không bị gì hết, chứ hôm qua cái con chuột nó bất ổn với cái âm thanh bên ngoài người ta mở nhạc quá trời quá đất, khiến cho mình không thể nào mà tập trung có thể giải một thực sự là tốt cái đề đó. Thật ra là cái lúc đó thì nó chỉ là những cái câu cuối thôi, được không? Nhưng mình có vẻ chưa hài lòng lắm. Ok, rồi ngày hôm nay thì chúng ta qua đề này ha mọi người. Đề này thì theo cái độ khó của mình á, thì mình theo cái đề này như thế này nè mọi người, mình nói qua cái để cho các bạn coi thử cái độ khó của nó nha. Thì bình thường á, sẽ có những cái bài rất là khó, thì ngay cả khi những người mà là giáo viên hay là họ giỏi á, thì đương nhiên họ sẽ làm tốt, nhưng mà họ vẫn sẽ nói cái đề đó đều khó. Tuy nhiên cái đề này á mọi người, theo mình nhìn qua á, thì mình thấy là mình nghĩ là sẽ đối với nhiều bạn đây sẽ là một cái đề khó. Nhưng mà nó khó đây á, nó không phải là một cái gì đó liên quan đến nó khó theo kiểu là bạn phải thực sự hiểu hay như thế nào, cái việc đánh đố của bài nó quá cao. Mà nó khó ở đây á, là mình nghĩ là một phần lớn có thể nó sẽ nằm ở cái phần mà cái nội dung của cái này nó khá là lạ so với một số bạn. Thì cái này nó sẽ nói về cái việc mà đầu tư bất động sản đó mọi người, được ha. Đầu tư bất động sản thì rõ ràng bạn thấy cái việc đầu tư bất động sản thì không phải ai cũng có kiến thức về cái này, được không mọi người? Và nếu như mà bạn có kiến thức về cái này á, thì cũng không chắc rằng bạn sẽ có tư vấn cho nó nữa, được không mọi người? Nên mình nghĩ là có thể là giám khảo không đánh đố quá nhiều trong cái phần mà các bạn phải đọc hiểu, nhưng mà cái thứ sẽ ngăn cản các bạn để làm cái bài hiệu quả, đó chính là cái việc là các bạn cảm thấy là đây là cái lĩnh vực mà các bạn không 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 rành, không rõ. Rồi nó sẽ gây ra cho bạn một cái cảm giác, một cái áp lực, đó chính là mình làm không, mình vô hình chung là mình làm không có hiệu quả, mình tự đặt ra cho mình một cái giới hạn. Là bài này mình thấy nó hơi khó về, nhưng mà khó đây là bạn không có rõ là nó khó về cái nào, được không người? Nhưng mà nói thẳng nó luôn là nó khó về cái kiểu như là cái, không phải là nó đánh đố bạn về phần câu hỏi, mà là cái nội dung của nó sẽ hơi lạ so với những cái kiến thức hàng năm của chúng ta mà có. Chứ thực ra việc mình nghĩ là học sinh sinh viên hay là thậm chí ra trường thì cũng không phải ai cũng có kiến thức về đầu tư cả, được không mọi người? Nên khi mà mình làm cái này mọi người, thì mình thấy là mình làm nó hiệu quả tại vì một cái số lý do. Bên cạnh cái lý do là mình đã có kinh nghiệm và cũng có một cái khả năng đọc hiểu nhất định trước đó, thì cái thứ hai mà mình làm được cái bài hiệu quả đó chính là mình cũng có một số cái kiến thức liên quan đến cái đầu tư bất động sản này, và cũng có một số cái tư vấn, mặc dù nó không quá nhiều trong lĩnh vực này nhưng mà mình vẫn có. Nên đó là lý do mà khiến cho mình, khi mà mình giải quyết cái bài này á, mình thấy nó trở nên nhẹ nhàng và thoải mái hơn rất là nhiều. Ok mọi người, nhưng cái vấn đề là không phải bài trong phòng thi á, không phải lúc nào mà chúng ta cũng sẽ có thể có được những cái kiến thức, những cái lĩnh vực mà chúng ta có kiến thức hay là tư vấn về đó. Nên cái quan trọng nhất vẫn là cái sự bình tĩnh của các bạn và chúng ta cố gắng làm, được không mọi người? Rồi bây giờ chúng ta sẽ coi thử nha. Ok, ở đây chúng ta chỉ có hai dạng bài thôi, một cái dạng bài là điện từ, một cái dạng bài đúng sai. Nên cái này bạn sẽ không làm song song ha, bạn cứ làm từng cái cho mình. Ok, ở đây thì chắc là mình sẽ làm dạng bài điện từ trước nha mọi người. Ok, tại vì ra như những đề trước mà mình có nói với các bạn á, đề khó, dạng khó hay dạng dễ hay dạng trung bình, thì đáp án nó cũng giống giống nhau. Và đó là lý do tại sao mà bạn không cố gắng tập trung làm những cái mà bạn theo kinh nghiệm của bạn là nó không quá khó, để bạn lấy điểm thật tốt của nó. Còn những cái mà nó hơi phức tạp chút xíu thì bạn có thể bỏ qua một bên và chúng ta sẽ giải quyết sau, được không mọi người? Chứ mà chúng ta tập trung những câu khó quá thì đương nhiên vẫn tốt mà mọi người, được hay cái việc thử thách bản thân và hướng đến những cái mức điểm cao là được đương nhiên. Nhưng bạn phải hiểu cái vấn đề là tập trung câu khó cũng chưa chắc gì bạn đã làm đúng, nếu như bạn chưa quá giỏi, được không mọi người? Mà trong khi đó cái câu dễ thì lại không, do không tập trung. Câu dễ thì đương nhiên vẫn phải đọc nó mới dễ, được không? Mùi vẫn phải làm, chứ không phải câu dễ nên dễ đến cái mức là các bạn có thể nhìn và các bạn thấy liền. Nên rõ ràng là các bạn nên làm câu dễ trước rồi sau đó tập trung cái câu khó sau. Nói chung là tùy tùy bài nhé, tùy bài này không có match heading á, nên mình sẽ tách ra mình làm từng dạng, được không mọi người? Rồi bây giờ mình coi thử nha. Cái này bạn đọc hết một lượt cũng được ha mọi người, còn không là các bạn, ví dụ như bạn nào mà không nhớ rõ lắm á, trí nhớ không quá tốt á, thì bạn tập khoảng cho mình tầm khoảng hai ba câu, nhưng khoảng ba câu đi, làm cho nó nhiều nhiều, chứ mà ít quá thì cũng ấy. Tại vì đọc hai ba câu một lúc á, chứ đừng đọc một câu nha mọi người, tại vì ở đây á, bạn biết là chúng ta có cái giới hạn, bài này nó sẽ chạy lên chạy xuống, các bạn biết rồi đúng không? Được ha, thì rõ ràng các bạn cần phải giới hạn những cái thông tin, vị trí thông tin, để ví dụ bạn không đọc được câu 27 mà bạn tìm được câu 28, thì khả năng cao là câu 27 ở phía trên là bạn đã bị miss qua cái chỗ đó, được không mọi người? Đó, đó là cái cách mà chúng ta sẽ giải quyết bài cho sẽ hiệu quả. Rồi bây giờ ví dụ nha, mình ví dụ đi thôi, bây giờ ví dụ mà đó giờ mình làm theo kiểu là một cái người có kinh nghiệm nhiều rồi, bây giờ mình sẽ làm lại thêm cái kiểu người mà chưa có quá nhiều kinh nghiệm đi ha mọi người, được không? Bây giờ mình sẽ không đọc từ 27 tới 33, mà ví dụ mình sẽ đọc khoảng 3 câu, mình làm cho bạn coi nha. Và khi mà bạn đọc là được một câu này á, thì bạn sẽ đọc nối tiếp một cái câu này cho mình nha.
Rồi, cái thứ gì ha mọi người, mình cần tìm một cái danh từ mà những người đầu tư thì cái chữ này có nghĩa là kiểu như chán nản, kiểu như là không thích đó mọi người, được ha. Ok, rồi bây giờ chúng ta coi tiếp theo, tên riêng. Ok rồi, tên riêng ha, tên riêng là một cái thứ rất là mạnh ha mọi người. Ông này thì ông liên quan đến cái việc bán bất động sản đó mọi người, nhà này nọ kia đó mọi người, đất đai nhà cửa này nọ kia. Ok, rồi vậy thì đâu là một cái cụm khác được sử dụng ở trong đoạn một? Ok, vậy thì rõ ràng câu số 27 vẫn ở trong đoạn một, 28 vẫn trong đoạn một. Đoạn một 20 để mô tả cái thể loại kinh doanh này. Rồi, tiếp theo 10, một trong những cái cách mà tốt nhất ha mọi người để xác định được một cái ờ, trong một cái thị trường bất động sản, cái này thì mình dịch sao cho nó hợp lý, là một món hời hay là một cái gì đó mà ờ, mình không biết là dịch như thế nào cho nó đúng cái ngữ cảnh, mà kiểu như là cái bài này nó sẽ cho bạn thấy là sẽ có những cái bất động sản nó giống như là vì một lý do nào đó mà nó trở nên rẻ hơn đó mọi người, được ha. Đó thì ở đây bạn có thể dịch là một cái món hời, một cái bạn mua một cái sản phẩm đó với cái mức giá tốt hơn kiểu vậy đó mọi người. Đó thì các bạn cứ coi như là cái từ này là một món hời đi ha. Ok, rồi bây giờ coi thử nha mọi người, hai cái câu 27 28 trong đoạn một này, 29 thì không biết có không, sợ không có tại vì đoạn 1 cũng hơi ngắn, nên thôi trước mắt là hai cái này nha mọi người. Ok, vậy thì những nhà đầu tư họ sẽ chán gì hả mọi người? Đây, ok, đồng thấy rồi không? Ở đây cái chữ này đó chính là động từ của chữ tired đó mọi người, được ha. Rồi vậy thì đáp án của chúng ta đó chính là sự bất ổn của thị trường chứng chứng khoán, được ha. Bài này rất là hay. Thật ra thì mình cũng khá là vui khi mà cái thời đại học của mình và khi mà mình học thạc sĩ thì nó xoay quanh những cái vấn đề liên quan đến kinh tế. Thực ra thú thật với các bạn là mình không có học mình không có cái background liên quan đến ngôn ngữ Anh đó, cứ vậy được không mọi người, được ha. Nên nhưng mà thực ra mình, tại vì thực ra mình cũng không có đi sâu về cái đó, tiếng Anh của mình chủ yếu là nó sẽ thiên về đi thi với lại sử dụng trong đời sống nhiều hơn đó. Nhưng mà nhờ có kiến thức mà về một số cái lĩnh vực ví dụ như nhân sự nè, kinh tế nè, đó thì mình nên khi mà gặp một số chủ đề thì mình thấy mình làm khá là nhanh. Nhưng thật ra như mình nói ban đầu, thực ra cái vấn đề nó không, thì ví dụ như bạn có kiến thức về cái đó thì bạn may mắn đúng rồi, nhưng mà nó phải đâu có chắc là mọi thứ nó đều theo ý của chúng ta đâu. Lỡ có những cái đề mà nó nằm ngoài kiến thức của mình, ví dụ như là về sinh học nè, về xây dựng nọ kia nè, thì rõ ràng mình làm vẫn được, là vẫn tốt mà, được không mọi người? Thì đó đồng nghĩa với việc là nếu mà ra đề trong cái lĩnh vực mình biết thì mình vui mình làm được, còn không ra thì mình vẫn phải vui và mình vẫn phải làm được, vậy thôi, được ha mọi người? Rồi vậy thì đâu sẽ là một cái cụm để mô tả cái việc bán bất động sản này, được không mọi người? Thôi thử nha mọi người. Ờ, ok, rồi xong đi mọi người. Thật ra mình nghĩ là cái câu này á, mình nghĩ là nó sẽ không dễ với một số bạn, tại vì nó liên quan đến vocab thôi chứ không gì hết, được không mọi người? Thì đây chỉ là cái chữ bất động sản nè. Bạn nào mà có coi clip ở trên TikTok thì bạn cũng có thể thấy một số kênh nó đặt cái chữ này đó mọi người, được ha. Đó thì đây cái chữ là đồng nghĩa với chữ bất động sản ở đây nè mọi người, được ha. Ok, đó nên mình nghĩ là thật ra nếu như mà bạn không biết cái chữ này á thì bạn sẽ tốn khá là nhiều thời gian cho cái việc cho cái việc ờ, cho cái việc phải tìm cái thông tin. Ok, đọc ý là thật ra thì những cái đề trước thì bạn thấy là có một số từ vựng mình đâu có biết nghĩa đâu, nhưng mình vẫn chọn được thôi, đúng rồi ha. Nhưng mà rõ ràng sẽ hơi tốn thời gian so với một cái bạn mà biết nghĩa, nên nó điều quan trọng là sau mỗi bài thì các bạn vẫn nên đọc từ mới ra học nha. Đặc biệt là những cái từ mà bạn cảm thấy là nó là, nếu mà không biết nó thì không làm được, và nó sẽ ứng dụng được cho rất là nhiều những thứ trong đời sống hoặc là những kỹ năng khác, thì các bạn chọn học ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ coi thử tiếp câu tiếp theo 30 31 nha. Cứ là hết một câu thì coi thêm một câu nữa. Khi mà bạn thất bại để đáp ứng một cái gì đó của bạn đúng không, đáp ứng cái gì đó, ví dụ đáp ứng về nhu cầu cá nhân, đáp ứng về điều kiện thời tiết kiểu vậy mọi người, thì có thể gây ra nhà của bạn thì sẽ bị như thế nào đó, ví dụ bị lấy lại như vậy. Ok, rồi chúng ta coi thử tiếp nha. Ờ, cái thứ gì mà ngân hàng muốn lấy lại? Ok mọi người, được ha, nhanh nhất có thể. Ok chưa mọi người, được ha. Rồi vậy thì chúng ta coi được hai câu rồi, bây giờ mình sẽ coi được câu 29 trước nha. Cũng là theo theo cách trên đi xuống thôi. Ok, thì rõ ràng bạn sẽ thấy là cái thông tin nó nằm ở đây rồi mọi người. Một trong những cái tốt nhất là mọi người để xác định được một cái món hơi đúng không, được ha. Đây, ok, tính ra cái câu, những câu này nó dễ, mặc dù thì cũng rõ như ban đầu mình nói đúng không, được ha. Thì rõ ràng cái người ta không đánh đố các bạn nhiều, nên cái thứ mà có thể khiến cho bạn làm không hiệu quả của cái bài này á mọi người, được ha, đó chính là cái gì mọi người? Đó chính là cái tâm lý của bạn đối với một cái chủ đề mà bạn cảm thấy là trước đó mình không có biết, hoặc là mình có biết nhưng mà biết không quá rõ, hay là chủ đề này chỉ dành cho người lớn mà thôi, kiểu vậy đó mọi người, được ha. Ok, rồi cái này chính là cái sự săn lùng cho những cái tài sản bị tịch thu để
cấn nợ đó mọi người, được hai cái chữ này nè. Ok, được không? Người là tài sản, ví dụ bạn có tài sản đúng không, bạn đang thiếu nợ mình thì mà bạn không trả được thì mình sẽ tịch thu nó, đâu người được hai, để mình cấn vào cái phần nợ mà bạn đang nợ mình, được ha mọi người. Rồi, ok, đây thì nó có lý giải các bạn nè, được ha, đó. Ok, sẽ bị băng, nhà băng, nhà băng, nhà băng. Ủa thì tiếng Việt nhà băng là nó lấy từ nhà đâu đâu rồi, được ha, băng đúng không, nhà băng, ok. Rồi nhà băng, đúng rồi, hàng chi đó giờ nó là nhà băng, băng ở đây đâu phải là lạnh giá đó mọi người, được ha, mà đến là cái chữ băng nè mọi người, được ha. Ok, nhà băng thì nó sẽ lấy lại cái sản cái nhà của bạn đúng không, nếu như mà bạn không có đủ điều kiện để đáp ứng được cái ok rồi đây, cái khoản trả nợ của bạn, được không mọi người, ok, trả để vay á. Ờ, rồi, vay để trả đó, ok mọi người, được ha, rồi cái này ok. Rồi xong, đây mọi người, được ha, không có khả năng đáp ứng nè. Rồi tiếp theo, ngân hàng nào, ngân hàng muốn lấy gì đấy rất là nhanh. Ok, này họ muốn cắt lỗ nè mọi người, ok, và ghét, ok rồi ha, họ muốn lấy tiền của họ, ok ha mọi người, đây họ muốn lấy tiền của họ lại nhanh nhất có thể, thì đương nhiên là các bạn, tiền thì rõ ràng các bạn biết nó sinh lời mà, đúng không, thì ra cứ chậm một ngày á, thì bạn lỗ càng nhiều thôi, nên rõ ràng lấy lại càng nhanh càng tốt ha. Ok, phát triển một cái mạng lưới là một cách rất là tốt để tìm thấy cái gì, thì bạn thấy là đây, phát triển mạng lưới nằm ở đây ha mọi người. Ok, kiểu như cái câu này có nghĩa là khi mà bạn phát triển cái mạng lưới á mọi người, kết nối với những cái người ở trong thành phố nha, những người có chức vụ thành phố nè, ok mọi người, hoặc là những nhân viên trong ngân hàng nè, những người nào mà biết được những cái sản phẩm bất động sản mà sắp được bán nè mọi người, được ha, thì sẽ là một cách rất là tuyệt vời để bạn xác định được những cái món hời này. Ok, thì đây đã là món hời ha. Trong cái bài này á mọi người thì cái đáp án đó nó đưa ra thì nó có tinh chỉnh, thật ra cũng cũng không có gì bất ngờ, tại vì cái chữ này là người được hay là cái món hời này, cái món hời này là món hời nào thì bạn sẽ phải ấy một cái biết trước là món hời liên quan đến bất động sản, nhưng mà trong IELTS thì mình nghĩ là nó sẽ không thể nào mà nó chỉnh đáp án mà nhiều đến mức như vậy được, nếu mà có thì ví dụ thêm and hoặc là đổi thành dấu phẩy này nọ kia thôi, được không mọi người ha, chứ mà cắt từ phía trên đem xuống thì mình thấy nó hơi ấy, được không mọi người, nên thật ra thì lúc đó thì mình có phân vân, được không mọi người, được ha, tại vì mình thấy là đó giờ thì vấn đề kỹ thuật thì thật ra đề IELTS thì nó cũng có một số câu chương trình đáp án nó khá được cuốn cuốn cam chút xíu, được không mọi người, được cuốn cam thì nó đáp án như thế nào thì nó y chang lại vậy thôi, nhưng mà đề thật thì đôi khi mình thấy có một số chỗ thì nó khá là tinh chỉnh, đáp án cần phải chỉnh lại chút xíu để cho đáp án trở nên phù hợp hơn mọi người, được ha, đó. Nhưng mà chỉnh đến cái mức mà phải ghép từ một cái khúc ở phía trên rồi ghép xuống dưới như này á, được ha, thì mình chưa thấy và mình thấy nó cũng khá là kỳ, được không? Nên mình có coi thì cũng có một cái trang nào đó thì họ cũng thấy được cái quan điểm đó giống mình, nên họ sẽ cho luôn cả đáp án, được ha, nên theo quan điểm của mình thì đáp án nó chỉ nằm ở chỗ này thôi, chứ nó sẽ không ghép với trên này, tại vì trên này nó quá dài, được không mọi người. Rồi được ha mọi người, đó thì bạn sẽ kiếm được những cái món hời này, kiểu như là họ sẽ nói cho bạn biết á, được mọi người, được ha, ví dụ nha, mình cho bạn cái ví dụ để bạn dễ hiểu cái này nha. Ở đây á mọi người thì thật ra cái vấn đề này nó sẽ đề cập xuống ở dưới, nhưng mà thôi mình nói trước các bạn luôn, là ví dụ nha, bạn sẽ vay một cái tiền để mua một cái căn nhà đó, ông người được hai biết con căn nhà nó 10 tỷ đi ha, thì ngân hàng sẽ cho bạn vay, thì vay bao nhiêu phần trăm của căn nhà đó thì sẽ tùy vào cái ngân hàng và tùy vào rất là nhiều yếu tố khác nhau, được ha. Tuy nhiên nếu như mà bạn vì một lý do nào đó bạn không đi làm được, bạn không trả tiền được, và sau khoảng thời gian thì ngân hàng sẽ lấy cái căn nhà đó, được không người, được ha, đây đó đó chính là cái mà kiểu như là gán nợ đó người, được ha. Rồi sau đó ngân hàng sẽ lấy cái căn nhà của bạn đó, được không người, xong rồi nó đi bán lại, được không người, thì cái giá của ngân hàng bán đó người thì nó sẽ không có quá nhiều, được ha. Thì nếu như mà bạn là người quen biết đối với những người nhân viên trong ngân hàng đó, thì những đứa nhân viên trong ngân hàng này sẽ nói cho bạn biết về cái căn nhà nó đang được bán với giá rất là rẻ, được không người, tại đó là cái sản phẩm nó bị cầm cố thế chấp đó người, được ha. Tại thật ra trước đó thì ngân hàng cũng đã lấy lại được một phần tiền rồi, được ha, đó nên bây giờ họ chỉ muốn bán cái nhà để lấy lại đủ cái mà họ muốn thôi, được không người. Nên đó là lý do mà nếu bạn biết được thì bạn sẽ mua căn nhà đó giá rất là rẻ, được không người, đó thì cái nói chung là mấu chốt của bài đó kiểu như xoay quanh cái vấn đề đó đó mọi người, được ha. Đó thì ok, thì cái nội dung của phần này là như vậy, được không mọi người. Nói chung mình đây một cái chủ điểm rất là hay, thực ra trong tương lai mọi người mình cũng rất là muốn làm những cái nội dung bên cạnh IELTS, tại vì IELTS thì mình thấy là nói chung mình qua cũng nhiều clip rồi, mình muốn là mình có thể chia sẻ với các bạn nhiều cái kiến thức khác mà mình được học và mình được trải nghiệm trong đời sống cho các bạn, để có thể bạn, nếu như bạn cảm thấy hay thì bạn có thể ứng dụng được. Ok, tiếp theo mọi người, một trong cái gì mà cái lỗi lớn nhất đó mọi người, được ha, để có thể đánh giá gì đó. Những nhà kiểu như là đầu tư đầu tiên, lần đầu tiên, chứ như những người mà không có kinh nghiệm á, người mới á mọi người, có thể mà gặp phải theo cái ông này. Ok, rồi mình coi thử nha, kiếm tên ha mọi người. Tên của ông này là ông Anderson. Ok, rồi, lỗi lớn nhất ha mọi người, nhưng mà cái phải kiếm tên ông trước. Ủa khoan, hình như cái Anderson này phải là tên của ông cha luôn không ta?
Ok rồi, đúng là tên ngỗng đúng không mọi người, được ha, Chanet đúng không mọi người, được ha. Đây này, nếu mà bạn kiếm cái chữ này đằng sau thì nó không có đâu, được ha, mình là nó sẽ ghi chữ Chanet nè mọi người, được ha, đây. Ok, tên hay hỏi của ổng rồi đúng không, được ha. Nói rằng cái lỗi lớn nhất rồi mình thấy thông tin là mọi người, được ha, mà bạn sẽ làm đó chính là mượn quá nhiều, được không mọi người. Ok ha, như ở đây thì nó cho các bạn là ba từ đúng không, được ha, nên ở đây thì bạn đây bạn cộng cái này chữ của này cũng được, đâu tại vì đủ ba từ mà. Còn nếu như nó cho không ít hơn hai ba từ đó được mọi người, nên bạn phải chọn chữ này, được không mọi người. Nhưng mà ở đây thì nó cho bạn viết tối đa ba chữ luôn á, nên bạn ghi là too much luôn cũng được, được ha. Thì nói chung là tùy bạn thôi, được ha? Tại vì nó không có phạm lỗi. Thì ví dụ bạn thấy chữ too much nó quá là nhiều, được ha, thì bạn chọn cái chữ đằng sau, được ha mọi người. Đó, nói chung là mình linh hoạt, được ha mọi người. Một là too much nè, ok ha mọi người. Hai là over nè, ok, hai cái này bạn nghĩ nhau, hay là mượn quá mức, mượn quá nhiều, ok mọi người. Ok, xong ha. Ok, mình xong cái tiền tượng rồi thì bạn thấy là nó không khó đúng không? Thực ra theo mình là mình thấy nó dễ đó. Nhưng mà cái vấn đề như mình nói ban đầu á, thường nên nếu như mà bạn làm không hiệu quả đó, không phải là do bạn chưa quá giỏi. Được không mọi người? Thực ra cái bài này mình thấy chưa cần phải giỏi đâu. Chỉ cần bạn trung bình là đã làm được rồi. Được không mọi người? Nhưng mà cái vấn đề này á, mọi người được ha, thì nó sẽ nằm ở cái việc là cái tâm lý của bạn cho cái chuyện này. Được không mọi người? Đó, ok. Rồi bây giờ mình sẽ qua cái phần ở dưới này nha. Đúng sai, ngân hàng sẽ yêu cầu một cái nào đặt cọc không, một cái lượng tiền đặt cọc lớn đối với những cái nhà đầu tư lần đầu tiên. Thật ra cái câu này á, dựa theo cái kinh nghiệm của mình á, thì mình thấy nó hợp lý. Tại vì bạn biết sao không, tại vì khi mà bạn đầu tư lần đầu tiên á, thì bạn không có những cái gì đó trước đó để cho ta minh chứng rằng bạn là một người có kinh nghiệm, có có cái sự mà trả nợ đúng thời hạn á, nên ban đầu nó sẽ yêu cầu bạn, đòi hỏi bạn hơi cao. Còn sau này nếu như mà bạn đã có một cái record tốt á mọi người, được ha. Ok thì người ta nhìn vào đó là bạn nè, bạn trả nợ đúng thời điểm này nọ kia nè, thì lần sau thì nó sẽ yêu cầu bạn bỏ ít tiền lại, được ha, nó sẽ cho bạn bạn phải nhiều hơn. Đó, thì cái mục tiêu của mình là như vậy. Thì bây giờ mình có thử nha, đây. Thì đối với những nhà đầu tư đầu tiên đó mọi người, thì cái người cho vay tiền đó mọi người, ok, mọi lender đó mọi người, được ha, thì họ sẽ thường thường yêu cầu những cái, đây thì cái chữ này mọi người, được ha, nó sẽ bằng với cái chỗ này để bạn học nha, chữ này khá là hay á. Thực ra thì mình không biết là bạn có sẽ ứng dụng trong IELTS hay không, ok mọi người, nhưng mà bạn sẽ ứng dụng trong công việc rất là nhiều. Tại vì mình thấy là rất là nhiều học viên của mình, rất là nhiều bạn mà mình biết đó mọi người, thì mấy bạn đó làm cái lĩnh vực liên quan đến bất động sản đó mọi người. Thì cái này thì cũng là một cái rất hay, khi mà các bạn thấy là nhiều người nước ngoài họ bắt đầu vào Việt Nam họ đầu tư, thì cái việc mà bạn viết những cái tư vấn như thế này cũng sẽ giúp cho bạn rất là hiệu quả trong cái việc mà các bạn sẽ um, giao tiếp tốt hơn và phục vụ cho khách hàng nước ngoài của chúng ta tốt hơn, được ha. Bởi vì là mọi người họ không có đủ những cái nè, như mình nói đúng không mọi người, không có đủ để cái minh chứng trước đó đúng không, tại vì đó giờ bạn có kinh doanh đâu đúng không, bây giờ bạn có kinh doanh thì là người ta có biết bạn là ai, nên họ sẽ yêu cầu bạn đặt cọc nhiều hơn so với bình thường, được không mọi người, được ha. Còn sau này nếu như mà bạn kinh doanh nhiều rồi, bạn có nhiều cái mà đây rồi, được hay, có nhiều những cái minh chứng trước đó rồi á, để cho thấy bạn là bạn là người trả tiền đúng hạn này nọ kia nè, thì người ta sẽ yêu cầu bạn đặt cọc ít hơn và cho bạn vay nhiều hơn, được ha. Nên đáp án đầu tiên của chúng ta sẽ là đáp án chính xác hả mọi người? Rồi, ok, bằng việc mà cho đặt cọc nhiều hơn là mọi người, được ha, thì người đầu tư thì sẽ giới hạn được cái rủi ro và tài chính của họ, được không mọi người? Nhưng mà cái câu trong bài ra các bạn sẽ thấy nè, ok, càng nhiều tiền mà bạn đặt lên bàn đó mọi người, là tiền đặt cọc đó mọi người, được ha. Đây, bài này khá là hay, thật sự bài này rất là hay luôn. Nói chung là khi mà làm IELTS 10, bạn đừng có nghĩ theo cái hướng là chỉ đơn thuần là bạn đang cố gắng bạn làm để bạn nộp để bạn ra trường, hay là bất kỳ một cái gì đó khác. Thật ra thì bạn biết là đọc sách là một cái rất là quan trọng trong cuộc sống của mọi người, được hay rất là cần thiết để cho bạn có thêm những kiến thức mới và giúp cho bạn tăng khả năng tập trung. Tuy nhiên thì không phải ai cũng đủ chăm chỉ để cho đọc sách, thì tại sao bạn cứ coi như IELTS vừa giúp cho bạn có được điểm để ra trường nè, để điểm để du học nè, để điểm để nộp vào một cái gì đó, mà vừa có là cơ hội để cho bạn có thể mở rộng kiến thức về rất là nhiều những cái chuyện khác, được ha. Đó, thì như vậy thì bạn sẽ có cái tinh thần học nó phấn chấn hơn. Ok, thì rõ ràng nếu như có một bất kỳ cái thứ gì đó bị sai đúng không, được ha, thì bạn sẽ ngồi đây, ok mọi người, bạn sẽ gặp những cái cú đấm rất là lớn mọi người, được ha, những cái tổn thất rất là lớn liên quan tới tài chính. Thì rõ ràng nó bị ngược lại với con này đúng không, nó được lại với việc là bị giới hạn nè, hay là bạn đặt càng nhiều tiền á thì bạn sẽ bị đánh càng đau, được ha. Nhưng mà cái này lại là ngược lại đâu, càng nhiều tiền thì bạn lại càng giới hạn được rủi ro, nên con này nó bị sai, được ha. Rồi, rất là nhiều những cái chi phí dài hạn sẽ được cân nhắc trước khi mua một cái bất động sản nào đó. Ok, rồi mình coi thử nha. 36, ok, rồi mình thấy đâu mọi người, được ha. Vay thế chấp nè mọi người, được ha. Vay thế chấp này bên Mỹ khá là nhiều, mình Việt Nam thì hồi trước mình thấy có, hồi trước mình đọc trên mạng thì có cái thông tư, mình không nhớ rõ lắm, mình như có cái đề xuất gì đó hình như không cho vay thế chấp nữa, nhưng mà giờ biết không có, không biết là có hay không. Rồi sau đó là đặt cọc nè mọi người, được ha. Thì nó chỉ là một phần của cái chi phí dài hạn của việc mua thôi đúng không mọi người, được ha, nó chỉ là một phần thôi nha.
Ok ha, một phần thôi. Thì ra là đọc đến đây á, thì chúng ta cũng hiểu được rằng vậy thì nếu là một phần á, thì bên cạnh đó thì chúng ta sẽ còn một số cái chi phí khác được không người? Và cụ thể ở đây đó chính là chi phí sửa chữa nè, quản lý nè, nâng ờ, nâng kiểu như cái xe của bạn á, bình thường bạn phải kiểu như là bạn phải bảo trì á, cái vậy á, chi phí bảo trì nè, rồi chi phí cho người gì đó nè, quản lý um, quản lý thuê đó nè, ok, rồi bảo hiểm rồi rất là nhiều thứ khác nè, được không mọi người đó. Nên rõ ràng ở đây cái câu này chúng ta sẽ có đó, đáp án của chúng ta đó chính là đáp án chính xác, được không mọi người đó. Tại vì bên cạnh chi phí ờ, còn rất là nhiều chi phí khác bên cạnh hai cái chi phí là vay thế chấp và đặt cọc, đúng không người? Rồi tiếp theo câu 37, ngân hàng sẽ yêu cầu bạn sẽ giữ một cái số tiền, giữ một khoản tiền để có thể đáp ứng được những cái chi phí duy trì của bạn, ok ha mọi người. Ờ, bảo trì của bạn, rồi ok coi thử nha mọi người. Ờ, và tất cả những này đúng không, yêu cầu bạn sẽ giữ một cái lượng tiền này mọi người, ok. Thì ra cái câu này mình thấy là đây bạn cũng bị yêu cầu giữ một cái lượng tiền đó mọi người, được ha, nhưng mà cái đối tượng nó khác. Ở trong đây cái đối tượng đó là ngân hàng yêu cầu, nhưng bạn ơi, trên cái bài này á, không phải là ngân hàng yêu cầu bạn, mà cái thứ mà yêu cầu bạn phải giữ cái lượng tiền để chi trả là tất cả những cái phí bên cạnh cái phí vay thế chấp và phí đặt cọc, được không mọi người? Thì những cái thằng khác thì những cái thằng chi phí khác đó thì chúng ta cần phải cân nhắc, tại vì bên cạnh hai cái thằng này đâu thì còn một đống cái chi phí còn lại nè, và những cái thằng chi phí còn lại nè mới là cái đối tượng khiến cho bạn cần phải có một cái khoản tiền để bạn trả cho tụi nó, chứ ngân hàng không có yêu cầu cái chuyện này, được chưa mọi người ha? Ngân hàng cũng không có yêu cầu chuyện này ha, ok. Nhưng mà cái người mà bắt bạn đi học á mọi người, được ha, là ông giám đốc, rồi mọi người đó, còn mình là anh bảo vệ đi ha, thì mình không có yêu cầu bạn học, được không người? Bạn học thì không có chuyện của bạn, mình không có yêu cầu, đúng rồi. Nhưng mà cái ông giám đốc là ổng là người yêu cầu bạn làm cái chuyện đó để phục vụ cho công ty, được ha. Điều này nếu như mình nói mình bắt bạn, không, mình không có bắt bạn nha, được ha, ông bắt mới là người bắt bạn, tại vì ổng có lợi trong chuyện đó. Thì cái này cũng vậy nè mọi người đó. Thì cái thứ mà yêu cầu bạn phải có cái tiền á, được ha, là cái chi phí này, tại vì bạn có tiền thì bạn mới trả cho cái chi phí này được, chứ ngân hàng thì không có, ngân hàng cho bạn vay thôi, được ha, ok. Cái nhiệm vụ của bạn là phải trả tiền cho ngân hàng, chứ ngân hàng không có yêu cầu bạn giữ lại cái là có tiền để trả cho những cái chi phí đó, nên đáp án ở đây chúng ta sẽ là đáp án sai ha mọi người. Đó, để mọi người đó, các bạn đọc bình tĩnh là sẽ thấy ha. Rồi, 38 này mọi người, rất là nhiều những nhà đầu tư thì kiểu như là bị dụ, bị lôi cuốn, bị dụ dỗ, bị dụ đó, kiểu vậy, ok mọi người. Trả nhiều hơn so với họ nên, so với một cái tài sản, được không mọi người? Rồi coi thử nha. Ok, thấy một trong những cái bẫy, ok đây, cái bẫy đó mọi người, được ha, đây, ok. Thì bằng cái chữ này, dụ dỗ, đúng không mọi người? Thì bẫy là dụ mình vào chứ gì nữa, đúng không mọi người? Được ha. Thì là đó chính là đây, bị dụ dỗ nè mọi người, đó. Bị thu hút, bị dụ dỗ, bị lôi kéo nè mọi người, để trả nhiều hơn nè mọi người, được ha, trả nhiều hơn so với cái sản phẩm mà bạn muốn rồi, đúng không? Được, chính xác, được ha. Thì đáp án của đây chúng là đáp chính xác, ok. Bây giờ thì giá nhà thì đang rất là cao, được không mọi người? Rồi bây giờ chúng ta sẽ tìm cái giá nhà nha, ok. Giá nhà nó nằm ở đâu đây? Mình thấy hơi nhiều, còn hai câu thôi, chắc là thông tin nó sẽ rải ra đó mọi người. ờ, ờ. Không biết là có tìm thấy thiếu hay không, bây giờ mình có kỹ lại nha. Dollar nè, tài chính, ok, nhớ, một trò chơi kiếm tiền. Mình thấy rồi mọi người, được ha. Tuy nhiên tin tốt là gì mọi người đây? Ok, là cái thị trường nhà đất đó mọi người, được ha, thì nó không quá nóng, ok rồi, mình thấy rồi ha mọi người. Ok, vậy đáp án của chúng ta ở đây là sai ha mọi người. Giá nhà thì đang rất là cao, không, thị trường đang bị đóng băng, đơn mọi người, được ha, nên sẽ không có chuyện này. Đây là sai. Ok, rồi đáp án chúng ta sẽ là câu 40 ha mọi người. Có rất là nhiều những cái dự án đô thị đó mọi người, được gì đó. Cái này là cái chỗ này mình hồi trước mình có thấy trong cái bài cũng liên quan đến cơ sở hạ tầng rồi gì đó, upgrade cái khu đô thị nào mà không nhớ nghĩa tiếng Việt của nó. Cái này kiểu như là nhớ là đánh dấu mà kiểu như là ờ, kiểu như là nó có một cái gì đó, nó ý là nếu mà ghi bạn ghi chữ mark không á được thì đánh dấu, nhưng mà thêm cái chữ e vào á thì nó là đánh dấu để phục vụ cho mục tiêu kiểu như là sở hữu bởi ai đó, kiểu vậy á mọi người, để chỉ cái sự sở hữu riêng, như mình nhớ là vậy. Tại vì nó sẽ khác với chữ đánh dấu thông thường, chữ đánh dấu là chỉ dùng như đây thôi nè, ok. Thôi vậy thôi mình cứ coi thử tiếp nha, ok. Vậy có rất nhiều nha mọi người, ok, nhớ mà chỉ rất nhiều nha, nếu mà có ít thì cũng không đúng nha mọi người. Rồi coi thử nha, thì ở đây thì mình có nè mọi người, đây
được ha. Cái khu vực này đúng không, nhưng cái vấn đề là mình phải cần tìm những cái project đó nằm ở đâu. Ok, thì cái khu vực mà được đánh dấu bởi chính phủ đầu tư đúng không mọi người, được ha. Thu hút nè mọi người, giá nè, ok, rồi tăng giá nè, rồi gì đấy đó, ok. Rõ ràng các bạn đọc xong các bạn sẽ không thấy nó đề cập đến chuyện này đúng không mọi người, không thấy những thì có rất là nhiều dự án đó mọi người, được ha. Đề án ở đây cũng là sẽ là đề án không xác định được. Thực ra thì cũng hơi nghi ngờ là câu này là không xác định được, tại vì ở đây thì cái kinh nghiệm mình làm với mọi người thì khi mà có quá là nhiều câu đúng sai như thế này nè, thì mình nghĩ khả năng cao sẽ ra ba đáp án. Mình chỉ nói là khả năng cao thôi nha mọi người. Ok, số lượng câu càng nhiều thì khả năng có ba đáp án càng cao. Còn tỷ lệ ha mình không biết nha, không biết nó sẽ chia đều hay là một cái nào đó lệch về một cái nào đó mình không biết. Nhưng mà số lượng câu hỏi mà càng nhiều á, đúng sai mà càng nhiều á, thì khả năng xảy ra ba đáp án càng cao. Nhưng nó xảy ra càng cao thôi nha, chứ mình thấy một số đề một số lượng câu hỏi đúng sai khá là nhiều á, nhưng mà nó chỉ có hai đáp án thôi. Nên các bạn phải cẩn trọng cái chỗ này cho mình được không? Chứ bạn đừng có kiểu như là mình thấy ở chỗ này giờ chỉ có nói cái mình cho nó cái mình không có nha. Chúng ta có thể nghi ngờ, nhưng mà cái vấn đề là chúng ta vẫn phải phải đọc. Chỉ khi nào mà bạn cảm thấy là bây giờ hết giờ rồi được không mọi người, mình không còn đọc được nữa, thì lúc đó thì bạn có thể dựa trên cái kinh nghiệm của bạn thì hợp lý được ha. Chứ mà trước mắt thì bạn vẫn phải đọc bài cho mình nha. Ok, mình và các bạn đã làm xong bài này ha mọi người. Thì cái bài này mình thấy là theo mình là nó dễ, nhưng mà có thể là một phần là do mình có cái kiến thức về cái lĩnh vực này, với thứ hai là mình có một cái gì đó liên quan đến liên quan đến kinh nghiệm làm bài trước đó rồi người được, hay nên nó sẽ thoải mái với mình. Nhưng mà nếu đối với các bạn chưa cảm thấy ok lắm thì các bạn cứ bình tĩnh làm. Cái điều quan trọng là cái sự bình tĩnh, tại vì khi mà các bạn bình tĩnh làm á thì các bạn sẽ giải quyết bài nó ổn hơn. Nếu mà sai nó sẽ sai ít hơn được ha. Chứ mà bạn không bình tĩnh á, cho dù bạn có giỏi á, thì rõ ràng cũng sẽ bị giới hạn năng lực của bạn. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem clip này của mình. Bạn các bạn trong những clip tiếp theo nha.